Hôm nay anh em mình vô suối, vô cái sông này giăng lưới nha các bạn. Giờ này nó cũng cạn rồi các bạn ơi. Các bạn ơi, ta lớn dần được nhiêu nữa các bạn. Cái sạc, cái đầu kiếm các bạn.
cá trắng, cá đồ mang. Nè các bạn ơi, dân với mớ được mớ nè các bạn. Bắt được mớ hến rồi các bạn ơi. Mời các bạn ăn chè nha. Chè này không biết kêu chè gì các bạn ơi. Ghé mua nè các bạn, mua bịch về nè. Mời các bạn nha. Giống như chè trộn nước kia các bạn. Nhưng mà ở trong nó không có gì các bạn ơi. Mm-hmm.